Mẹo PC giải ngố mà bạn nên biết sớm hơn phần 12. Bạn có biết bất cứ khi nào máy tính của bạn bị đơ giữa chừng hoặc chỉ hiển thị màn hình đen như thế này và không thể làm được gì cả, thì việc đơn giản của bạn cần làm bây giờ chỉ là nhấn tổ phím Windows Ctrl Shift cộng bi, thì nó sẽ giúp bạn reset lại card đồ họa và máy của bạn lại chạy mượt ngay mà thôi. Đi thôi. Kiểu đéo thì trên thế giới này sẽ có một người dành cho bạn. Thế thì cái người vô tâm hững hờ mà người ta đang trêu đùa với tình cảm của các bạn thì đấy đéo phải là người dành cho các bạn rồi. Các bạn đang phí thời gian cho một mối quan hệ, đúng không? Đéo chơi, nghỉ.
Tôi nghe nói sức ăn của cậu rất khỏe, cho nên tôi nghĩ là cậu có thể ăn khai vị hết đống trái cây đó trước khi chúng ta ăn bữa tối. Làm gì vậy? Mắt cô bảo vệ, mắt cô thương mấy anh em Việt Nam lắm. Ngay cả ông Thanh cũng bảo là lúc mà mất thì một ngày cái doanh thu hiện tại cho những cái ngày thường là từ 5 tới 7 triệu, và những cái ngày cuối tuần nó lên tới con số. Để các bạn sử dụng trong bất kỳ điều kiện sáng nào trong phòng, thì đây là con số 400 lít rất đáng khen và gamma có mức tương đối tốt. Tôm nổ. Cậu cái cửa sắt của nhà xe nó vô nhưng vô bạ qua rồi cũng nhảy. Lại một chấm máu sau đó bốc hơi. Big Four có cánh Việt Nam hay không đây khi đợt